bốc về rồi. Có phải không?
good. Quá ngon mà, chọn từ lúc chọn ở gốc về thôi. Không phản đối với nhau làm gì. Này, em ăn miếng ngoài, anh ăn miếng trong. Thank you.
ăn buổi sáng nãy ngon bán anh bóc hẳn luôn cả đấy đâu Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.